Tiếp tục cập nhật chiến sự ở Đông Âu, tập đoàn Wagner của Nga vừa thông báo họ đã kiểm soát thêm một địa điểm chiến lược gần thành phố Bakhmut. Một quốc gia trung lập giữa lòng châu Âu là Áo hiện đang chịu nhiều sức ép phải cứng rắn hơn với Nga. Trên chiến trường, Ukraine được cho là đang tập trung 20.000 binh sĩ tại một tỉnh miền Đông trước thềm cuộc đại chiến. Ở bên kia, Nga kêu gọi NATO họp khẩn khi có nghi vấn mới về vụ phá hoại đường ống Nord Stream. Cựu chỉ huy Nga bức xúc khi các tướng lĩnh lặp lại sai lầm. Tổng thống Serbia, một đồng minh của Nga dự đoán xung đột trong 6 tháng tới sẽ leo thang ngoài mức tưởng tượng. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Quan chức Hạ viện muốn chính phủ Mỹ giải trình kỹ hơn về vụ khinh khí cầu. Lãnh đạo quân đội Trung Quốc Campuchia hội đàm. Tổng thống Iran sắp thăm Trung Quốc. Iran tổ chức 44 năm kỷ niệm cách mạng Hồi giáo. Cuộc bầu cử địa phương ở Ý bắt đầu, bày toán thử cho Thủ tướng Meloni. Cựu Tổng thống Bolsonaro nói sẽ sớm quay trở về Brazil. Người lính trẻ nhất trong cuộc vạn lý trường chinh ở Trung Quốc qua đời. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Ngọc Mai xin chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tập đoàn Wagner của Nga tuyên bố vào ngày 12 tháng 2 rằng lính đánh thuê của họ đã chiếm được ngôi làng Krasna Hora nằm cách Bakhmut 6 km về phía bắc. Người sáng lập Wagner, Yevgeny Prigozhin tuyên bố việc chiếm ngôi làng chiến lược đều do lính đánh thuê của ông ta thực hiện, và họ sẽ sớm chiếm được Bakhmut, một thành phố bị bao vây ở tỉnh Donetsk mà Nga đã cố gắng tấn công trong hơn 6 tháng qua. Bộ Quốc phòng Nga không phản ứng trước tuyên bố của lãnh đạo Wagner về việc chiếm được Krasna Hora. Bộ Tổng tham mưu Ukraine đã không đề cập đến ngôi làng trong cuộc họp giao ban buổi tối ngày 12 tháng 2. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Washington, đang phân tích cuộc chiến ở Ukraine, cho biết trong báo cáo ngày 11 tháng 2 rằng các cảnh quay được định vị địa lý cho thấy lực lượng Nga đã chiếm được ít nhất một phần của ngôi làng và khu vực lân cận. Lính Ukraine có khả năng đã rút khỏi khu vực đó. Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết trong cuộc họp giao ban buổi tối ngày 12 tháng 2 rằng quân đội Nga đang cố gắng tiến gần Bakhmut và nã pháo vào thành phố cũng như các khu định cư gần đó. Chính phủ Áo mới đây đã bị chỉ trích nặng nề vì cấp thị thực cho các nhà lập pháp Nga nằm trong danh sách trừng phạt. Đến tham dự một cuộc họp ở Vienna của Tổ chức An ninh và Hợp tác ở châu Âu OSCE, chính phủ Áo có truyền thống trung lập đã lên án cuộc tấn công vào Ukraine của Nga gần một năm trước, nhưng cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì quan hệ ngoại giao với Moscow. Áo là nơi đặt trụ sở của một số cơ quan Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế như OSCE, được thành lập trong chiến tranh lạnh với vai trò diễn đàn đối ngoại Đông Tây. Nga là một trong 57 quốc gia ở Bắc Mỹ, châu Âu và châu Á tham gia tổ chức này. Nga có kế hoạch cử đại biểu tham dự cuộc họp từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 2 của Hội đồng Nghị viện OSCE, bao gồm 15 nhà lập pháp Nga đang chịu lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu, trong đó có Phó Chủ tịch Duma quốc gia Piotr Tolstoy và thành viên Quốc hội Leonid Slutsky. Một bức thư gửi cho Thủ tướng Áo, Bộ trưởng Ngoại giao và các quan chức từ 20 quốc gia OSCE, bao gồm Pháp, Canada, Anh, Ba Lan và Ukraine, đã kêu gọi chính phủ Áo cấm những người Nga bị trừng phạt tham gia hội nghị. Bức thư có đoạn: điều quan trọng cần nhớ các nghị sĩ Nga là một phần không thể thiếu của hệ thống quyền lực ủng hộ bộ máy chiến tranh đang hoạt động tại Ukraine. Các nghị sĩ Nga không nên có chỗ trong một tổ chức được giao nhiệm vụ thúc đẩy đối ngoại và phản đối chiến tranh. Các đại biểu Hoa Kỳ tham dự Hội đồng Nghị viện không nằm trong số những người ký bức thư. Đại sứ Hoa Kỳ tại OSCE, ông Michael Carpenter, nói với các phóng viên rằng các đại biểu Nga không phải là những người xứng đáng được đến các nước phương Tây. Tuy nhiên, ông Carpenter nói thêm, chính phủ Áo là người quyết định liệu họ có cấp thị thực hay không. Các quan chức Áo đã không bình luận về bức thư. Vào ngày 5 tháng 2, Bộ trưởng Ngoại giao Alexander Schallenberg đã bảo vệ quyết định cho phép những người Nga bị trừng phạt nhập cảnh vào nước này. Vì điều quan trọng là phải giữ các kênh liên lạc mở với Moscow bất chấp cuộc tấn công vào Ukraine.
Bộ Ngoại giao Áo cũng nhấn mạnh, với tư cách là nơi đặt trụ sở của OSCE tại Vienna, nước này có nghĩa vụ pháp lý cấp thị thực cho đại diện của các quốc gia muốn đến đó họp. Mới đây, Chủ tịch phong trào đi cùng nước Nga, ông Vladimir Prokop cho biết quân đội Ukraine đã tập trung 20.000 binh sĩ tại khu vực kiểm soát thuộc vùng Zaporozhye. Hãng thông tấn RIA Novosti dẫn lời ông Gorov nói, theo ước tính của chúng tôi, một nhóm quân Ukraine gồm 20.000 người đã tập trung dọc theo tuyến liên lạc ở khu vực Zaporozhye do chính quyền Kiev kiểm soát. Ông Gorov nhấn mạnh rằng nhóm quân này sẽ không đủ để tổ chức một cuộc tấn công toàn diện. Trước đó, ông Gorov nói quân đội Ukraine đang cố gắng thâm nhập vào khu vực Zaporozhye dưới vỏ bọc là quân nhân Nga. Vào tháng 1, quân đội Nga đã tiến hành các chiến dịch tấn công cục bộ theo hướng Zaporozhye. Cuộc giao tranh diễn ra gần như dọc theo toàn bộ chiến tuyến, chủ yếu ở khu vực các thành phố Orekov và Guliaipole. Vào ngày 7 tháng 2, ông Gorov báo cáo rằng tiền tuyến đã ổn định, quân đội Nga đã ổn định ở các căn cứ mới và đang củng cố chúng. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova cho rằng những phát hiện mới nhất do nhà báo Mỹ công bố về vụ nổ trên đường ống Nord Stream 1 và 2 xứng đáng được thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh khẩn cấp của NATO. TASS ngày 12 tháng 2 dẫn lời bà Zakharova nói rằng đã có rất nhiều sự thật được phơi bày, bao gồm báo cáo về vụ nổ đường ống, động cơ cũng trở nên rõ ràng và vừa có thêm bằng chứng gián tiếp mà các nhà báo thu được. Vậy khi nào hội nghị thượng đỉnh NATO khẩn cấp mới được tổ chức để phân tích tình hình hiện nay? Bà Zakharova chất vấn. Theo Reuters, ngày 26 tháng 9 năm ngoái, áp suất đã giảm đột ngột trên các đường ống Nord Stream dùng để đưa khí đốt từ Nga sang Đức. Ngay sau đó, các nhà địa chất học phát hiện những vụ nổ trên đường ống, dấy lên hàng loạt nghi vấn về việc phá hoại một trong những hành lang năng lượng quan trọng nhất của Moscow. Lời kêu gọi của NATO tiến hành họp khẩn cấp về vấn đề Nord Stream được bà Zakharova đưa ra, sau khi nhiều quan chức Nga cũng yêu cầu điều tra nghi vấn Mỹ cố tình phá hoại đường ống Nord Stream. Mối nghi ngờ bùng lên mạnh mẽ sau khi nhà báo điều tra người Mỹ, ông Seymour Hersh, ngày 8 tháng 2, đăng bài viết trên blog cá nhân. Ông trích dẫn nguồn tin thân cận, cho biết chất nổ đã được các thợ lặn của Hải quân Mỹ gài dưới các đường ống Nord Stream 1 và 2, dưới vỏ bọc của cuộc tập trận Bartovs vào mùa hè năm ngoái. Câu chuyện của ông Hersh còn nói rằng, chính Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đích thân ra lệnh cho hoạt động này. Nhiệm vụ do Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA lên kế hoạch phối hợp với tình báo Na Uy trang blog viết. Sau khi xuất hiện bài blog, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price phủ nhận Washington liên quan đến các vụ nổ đường ống Nord Stream 1 và 2. Ông Price gọi câu chuyện do nhà báo Hersh viết ra là hoàn toàn vô nghĩa, bịa đặt. Bộ Ngoại giao Na Uy cũng cho biết thông tin từ trang blog là sai lệch và không có giá trị. Tuy nhiên, phía Nga đã phản ứng mạnh mẽ. Ngày 9 tháng 2, Điện Kremlin khẳng định thế giới cần biết sự thật về ai đã phá hoại các đường ống Nord Stream, thủ phạm phải bị trừng phạt. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov bày tỏ, bài blog của phóng viên Hersh nên nhận được sự quan tâm lớn hơn. Ông Peskov ngạc nhiên khi truyền thông phương Tây không tích cực đưa tin về sự việc. Ông Peskov lưu ý, vụ phá hoại đã tạo nên tiền lệ rất nguy hiểm. Ai đó đã thực hiện điều đó một lần, có thể sẽ tái phạm ở bất kỳ đâu trên thế giới. Các vụ nổ Nord Stream xảy ra trong vùng đặc quyền kinh tế của Đan Mạch và Thụy Điển. Theo Reuters, các nhà điều tra từ hai quốc gia Bắc Mỹ này khẳng định vết thủng trên những đường ống bắt nguồn từ hành động cố ý phá hoại, nhưng họ không chỉ ra nghi phạm. Theo Newsweek, một cựu chỉ huy Nga tỏ ra nghi ngờ về các chiến lược quân sự đang được Moscow áp dụng ở miền đông Ukraine. Vị này cho rằng sự lãnh đạo yếu kém của tướng lĩnh Nga đã dẫn tới kết quả tiến công chậm chạp. Cựu chỉ huy Nga Igor Rokin, hay còn gọi là Igor Strelkov, đã đăng tải thông điệp gây chú ý trên Telegram vào hôm 10 tháng 2. Ông bày tỏ tức giận khi quân Nga vẫn chưa thể khuất phục đối thủ ở thành phố Voleda. Theo Newsweek, ông Rokin là tiếng nói đã chỉ trích mạnh mẽ các chiến lược mà quân Nga sử dụng trong nhiều tháng nay. Bộ Quốc phòng Anh trong bản cập nhật tin tình báo ngày 10 tháng 2 viết rằng quân Nga đã tiến về ngoại vi phía tây thành phố Voleda, tiếp tục nhiệm vụ đột kích bắt đầu từ cuối tháng 1 năm nay. Tuy nhiên, các đơn vị thiếu kinh nghiệm đã làm hỏng hết mọi thứ. Tình báo Anh cho rằng các binh sĩ non kinh nghiệm của Nga đã tháo chạy và bỏ lại ít nhất 30 xe thiết giáp gần như nguyên vẹn sau một cuộc tiến công thất bại. Cựu chỉ huy Nga Gherkin chỉ trích, dường như các tướng lĩnh của chúng ta lại quên mất bài học xương máu hồi năm ngoái ở Donetsk, sai lầm cứ lặp đi lặp lại. Ông cho biết các đoàn xe tăng và cơ giới đã chọn đi vào những con đường hẹp dọc theo các khu rừng ở địa hình bằng phẳng. Điều đó khiến cho họ rất dễ tổn thương khi đối phương tấn công. Hơn nữa, các đoàn xe không được yểm trợ bởi không quân hay tác chiến điện tử, ông Gherkin nói.
Theo Cục Chỉ huy Nga, lực lượng Ukraine đã chuẩn bị sẵn sàng tại các tòa nhà cao tầng ở thành phố Volodya và khai hỏa các tên lửa diệt tăng cực kỳ chính xác, tàn phá đoàn xe thiết giáp của Moscow. Ông Girkin nhận định, những tổn thất như vậy hóa ra đến từ cuộc tấn công một phía. Binh sĩ Ukraine khai hỏa dễ dàng như trên thao trường, trong khi các chiến binh của chúng ta chỉ hứng hỏa lực mà không thể chống đỡ gì. Kẻ địch một lần nữa giành được ưu thế mà không cần đọ sức trên chiến trường. Điều này đã xảy ra nhiều lần trong mùa xuân và mùa hè năm ngoái. Tạp chí Newsweek cho biết chưa thể xác thực các thông tin của ông Igor Girkin và Bộ Quốc phòng Anh. Dù vậy, gần đây Reuters trích dẫn các tài khoản blogger quân sự Nga được nhiều người theo dõi như Moscow Calling và Crazon cho rằng Volodya đang ngày càng biến thành một thảm họa với binh sĩ Nga. Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về những thông tin trên. Mới đây, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić đã cảnh báo thời điểm mà nước này sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc nhượng bộ yêu cầu của phương Tây về việc trừng phạt Nga. Trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình FIFA, ông Vučić cho biết ông dự báo sẽ có sự leo thang lớn ở Ukraine trong 6 tháng tới. Theo nhà lãnh đạo, cuộc xung đột cho đến nay sẽ không là gì so với những diễn biến sắp diễn ra. Tình hình này sẽ gây áp lực lớn lên Serbia. Nếu xét về mối quan hệ với Nga, nó sẽ trở nên khó khăn hơn gấp 2 hoặc 3 lần. Dù hiện nay hai nước vẫn rất thân thiết, vì Tổng thống nhận định. Vučić đã nêu ra 2 điều kiện để Serbia gia nhập EU, bao gồm thực hiện các biện pháp trừng phạt Nga vì xung đột ở Ukraine và công nhận nền độc lập của Kosovo. Tổng thống Vučić, người đã từ chối thực hiện cả 2 yêu cầu này trong nhiều tháng qua, giờ đây nói rằng thời điểm Serbia tham gia các lệnh trừng phạt Nga đang sắp đến gần. Tôi e rằng nó còn chưa đến vài tháng. Nhà lãnh đạo bổ sung, Tổng thống Serbia từng nhận định rằng Ukraine đang chiếm thế thượng phong với sự hậu thuẫn của phương Tây. Tuy nhiên, theo ông, tại thời điểm hiện tại, không có dấu hiệu rõ ràng nào cho thấy ai đang chiếm ưu thế. Dù ai thắng ở Ukraine, sẽ rất khó khăn cho Serbia. Phương Tây không muốn có một quốc gia đồng minh của Nga giữa châu Âu, trong khi Nga không muốn mất tất cả những gì họ có ở Balkan. Chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện Mike Turner hôm Chủ nhật 12 tháng 2 đã kêu gọi chính quyền Tổng thống Biden báo cáo trước Quốc hội về khinh khí cầu do thám của Trung Quốc bị bắn hạ trên không phận hồi đầu tháng này, cũng như các vật thể không xác định khác bị bắn rơi ở Bắc Mỹ thời gian qua. Ông Turner nói thêm, điều này gây đặc biệt khó chịu về chính quyền. Chính quyền Tổng thống Biden cần ngừng thông báo tóm tắt cho Quốc hội thông qua TV. Thực sự đến lúc ngồi xuống và thông báo cho nhau. Những gì chúng ta đang thấy ở đây là một số thông báo của chính quyền mà không có bất kỳ thông tin thật sự nào được cung cấp cho Quốc hội. Điều này có thể là do họ không có thông tin nào, ngoài từ cuộc họp báo mà chúng tôi đã xem. Có vẻ như họ đã thực hiện hành động này mà không hiểu thật sự về những gì đang theo đuổi. Nhưng tôi nghĩ rằng cần phải có sự gắn kết nhiều hơn nữa giữa chính quyền và Quốc hội. Tổng thống Biden hồi đầu tháng này đã ra lệnh cho quân đội bắn hạ một khinh khí cầu giám sát bị nghi ngờ của Trung Quốc, đã lơ lửng nhiều ngày. Các quan chức quốc phòng sau đó cho biết là một nỗ lực rõ ràng nhằm tìm hiểu các địa điểm nhạy cảm. Sau đó, một quan chức Lầu Năm Góc tiết lộ rằng những chiếc tương tự đã được phát hiện thêm ít nhất 3 lần nữa dưới thời cựu Tổng thống Trump. Và trong những ngày sau khi khinh khí cầu Trung Quốc bị theo dõi, 2 vật thể không xác định đã bị bắn hạ ở Alaska và Canada. Các quan chức cho biết họ đã có thể tìm hiểu về hoạt động giám sát của Trung Quốc từ vật thể bị bắn rơi hồi đầu tháng này. Nhà chức trách hiện đang nỗ lực thu hồi mảnh vỡ của 2 vật thể còn lại, với hy vọng tìm hiểu thêm thông tin về nguồn gốc và mục đích sử dụng. Ông Trương Hữu Hiệp, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc mới đây đã gặp tướng Hun Manet, Phó Tư lệnh lực lượng vũ trang Hoàng gia Campuchia và Tư lệnh lục quân Campuchia ở thủ đô Bắc Kinh. Ông Trương cho biết quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Trung Quốc-Campuchia đã tiếp tục củng cố và là một phần quan trọng của mối quan hệ này. Quan hệ quân sự giữa hai nước cũng ngày càng sâu sắc theo thời gian. Trung Quốc sẽ tận dụng cơ hội kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và năm hữu nghị Trung Quốc-Campuchia để tăng cường hợp tác thiết thực giữa quân đội hai nước trong các lĩnh vực khác nhau. Về phần mình, tướng Hun Manet nói rằng Campuchia kiên định trong việc duy trì chính sách một Trung Quốc và sẵn sàng thúc đẩy việc xây dựng dự án vành đai và con đường với Trung Quốc. Bên cạnh đó, Campuchia sẽ tiếp tục làm việc với Trung Quốc để tăng cường hợp tác thiết thực giữa quân đội hai nước nhằm đảm bảo hòa bình và ổn định trong khu vực lẫn trên thế giới. Tổng thống Iran Ebrahim Raisi sẽ gặp người đồng cấp Tập Cận Bình trong chuyến công du 3 ngày của ông tại Trung Quốc. Bắt đầu từ thứ Ba ngày 14 tháng 2, khi hai đối thủ của Hoa Kỳ này muốn tìm kiếm sự hợp tác hơn nữa. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh đưa ra thông báo hôm Chủ nhật, nói rằng chuyến thăm của ông Raisi theo lời mời của ông Tập. Theo hãng thông tin nhà nước IRNA,
Ông Raisi sẽ gặp Chủ tịch Tập Cận Bình. Nhiều phái đoàn của họ sẽ ký các văn bản hợp tác. Ông Raisi cũng sẽ gặp gỡ các lãnh đạo doanh nghiệp Trung Quốc, cũng như kiều bào Iran ở Trung Quốc. Đây là một phần trong lịch trình. Chuyến thăm của ông Raisi dự kiến sẽ làm sâu sắc thêm mối quan hệ giữa hai đối tác chính trị và kinh tế, vốn phản đối sự thống trị của phương Tây do Hoa Kỳ lãnh đạo đối với các vấn đề quốc tế. Hai lãnh đạo đã gặp nhau bên lề hội nghị SCO vào tháng 9 năm ngoái tại Samarkand, Uzbekistan, khi ông Tập nhấn mạnh sự ủng hộ của Trung Quốc đối với Iran. Vào tháng 12, Tổng thống Raisi cam kết làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược trong cuộc gặp với Phó Thủ tướng Trung Quốc Hồ Xuân Hoa tại Tehran. Trung Quốc là khách hàng mua dầu lớn của Iran và là nguồn đầu tư quan trọng ở quốc gia Trung Đông này. Năm 2021, Iran và Trung Quốc đã ký thỏa thuận hợp tác chiến lược 25 năm, bao gồm các hoạt động kinh tế, từ dầu mỏ và khai thác mỏ đến công nghiệp, giao thông vận tải và nông nghiệp. Cả hai quốc gia đều có quan hệ căng thẳng với Hoa Kỳ và đã tìm cách thể hiện mình như một đối trọng với sức mạnh của Mỹ. Washington đã cáo buộc Iran bắn hàng trăm máy bay không người lái tấn công cho Nga để phục vụ cuộc chiến ở Ukraine. Mỹ cũng trừng phạt các giám đốc điều hành của một nhà sản xuất máy bay không người lái của Iran. Đồng thời, mối quan hệ giữa Moscow và Bắc Kinh ngày càng bền chặt. Iran mới đây đã tổ chức lễ kỷ niệm 44 năm cách mạng Hồi giáo năm 1979, trong bối cảnh các cuộc biểu tình chống chính phủ trên toàn quốc và căng thẳng gia tăng với phương Tây. Hàng chục nghìn người Iran đã tập hợp hôm thứ Bảy 11 tháng 2 tại thủ đô Tehran và nhiều thành phố lớn khác để kỷ niệm 44 năm cách mạng Hồi giáo, khi Tổng thống của họ cho biết các cuộc biểu tình kéo dài nhiều tháng đã lùi bước. Trong 2 năm qua, cuộc lật đổ nhà vua do phương Tây hậu thuẫn vào năm 1979 chủ yếu được tưởng niệm bởi những người Iran lái xe quanh các thành phố bằng ô tô hoặc xe máy do hạn chế liên quan đến Covid. Nhưng năm nay, bất chấp nhiệt độ đang lạnh, họ đi bộ xuống đường phố Tehran, tập trung tại quảng trường Azadi, một trong những địa danh nổi bật nhất của thủ đô. Họ hô vang đã đảo Mỹ, đã đảo Israel, đã đảo Vương quốc Anh và đã đảo kẻ phản bội Al Saudi, ám chỉ Ả Rập Saudi. Mọi người giơ cao ảnh của nhà lãnh đạo tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei, cũng như cố Ayatollah Ruhollah Khomeini, người sáng lập nước Cộng hòa Hồi giáo, và vị tướng đáng kính Qasem Soleimani, người thiệt mạng trong cuộc không kích của Mỹ vào sân bay Baghdad tháng 1 năm 2020. Họ cũng dương cao những tấm bảng ghi chiến đấu đến cùng, một Iran thống nhất, mạnh mẽ và ổn định, và chúng tôi tuân theo nhà lãnh đạo. Tên lửa đạn đạo Sergei và máy bay không người lái Shahed 136 được trưng bày xung quanh quảng trường, nơi Tổng thống Ebrahim Raisi cho biết mọi người đã tụ tập để khơi lại lòng trung thành với cách mạng. Ông Raisi cũng tuyên bố chiến thắng trước phong trào phản đối trên toàn quốc do cái chết của cô Mahsa Amini, 22 tuổi, bị bắt vì cáo buộc vi phạm quy định về trang phục đối với phụ nữ. Nhà chức trách cho biết hàng trăm người, trong đó có hàng chục nhân viên an ninh, đã thiệt mạng và hàng nghìn người bị bắt trong các cuộc biểu tình mà họ gọi là bạo loạn. Truyền hình nhà nước thông tin, để kỷ niệm 44 năm cách mạng Hồi giáo được tổ chức tại 1.400 thành phố và thị trấn trên khắp đất nước, đồng thời phát sóng các cảnh quay về những cuộc meeting lớn ở Isfahan, Mashhad, Shiraz và Tabriz. Các địa điểm bỏ phiếu đã mở cửa vào Chủ nhật ngày 12 tháng 2 cho cuộc bầu cử khu vực ở hai nơi đông dân nhất nước Ý. Cuộc bầu cử được coi là phép thử về sự ủng hộ từ người dân với chính phủ mới thành lập được 3 tháng của Thủ tướng Giorgia Meloni. Là nơi sinh sống của 13 triệu cư dân, khu vực kinh tế phía Bắc của Lombardy và Lazio, bao gồm thủ đô Rome, sẽ bầu chọn một lãnh đạo khu vực mới và các thành viên hội đồng. Các ứng cử viên được liên minh cựu hữu của bà Meloni hậu thuẫn dự kiến sẽ chiến thắng ở cả hai khu vực. Đảng Anh em nước Ý cực hữu của bà đã làm nên lịch sử khi giành được 26% trong cuộc bầu cử lập pháp vào tháng 9 năm 2022. Vào tháng 10 năm 2022, bà trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Ý dưới sự lãnh đạo của chính phủ cánh hữu ở Rome kể từ Thế chiến II. Theo giới quan sát, cuộc bỏ phiếu sẽ được theo dõi chặt chẽ để tìm các dấu hiệu căng thẳng giữa bà Meloni và đối tác trong liên minh, gồm liên đoàn cực hữu của Matteo Salvini và Forza Italia, cánh hữu của Silvio Berlusconi. Tại Lombardy, lãnh đạo khu vực Attilio Fontana, một thành viên của liên đoàn Salvini và là ứng cử viên trong liên minh của bà Meloni, dự kiến sẽ tái đắc cử cho một nhiệm kỳ 5 năm nữa. Xa hơn về phía nam ở Lazio, ứng cử viên cánh hữu Francesco Rosca được cho là sẽ giành chiến thắng trước sự chia rẽ của phe đối lập, thay thế Nicola Zingaretti của đảng Dân Chủ, người đã từ chức sau khi được bầu vào Quốc hội năm ngoái. Các điểm bỏ phiếu sẽ mở cửa cho đến 23 giờ địa phương, sau đó mở trở lại vào sáng hôm kế tiếp.
Cựu Tổng thống Jair Bolsonaro hôm thứ Bảy, ngày 11 tháng 2 cho biết ông dự định sẽ trở lại Brazil trong những tuần tới. Ông phát biểu như trên tại một sự kiện ở nhà thờ Tin Lành, Florida. Cũng là lần đầu tiên ông Bolsonaro đưa ra tuyên bố trước công chúng về việc trở về nhà. Chính trị gia cực hữu đã ở Hoa Kỳ từ ngày 31 tháng 12, trước để nhậm chức của đối thủ cánh tả Lula da Silva, với tư cách là tổng thống hiện tại của Brazil. Sự kiện hôm thứ Bảy được tổ chức hoàn toàn bằng tiếng Bồ Đào Nha cho đám đông những người Brazil ủng hộ ông Bolsonaro đang sống ở nước ngoài và được tổ chức bởi tổ chức cánh hữu Yes Brazil USA. Ông Bolsonaro đã được cổ vũ trong suốt sự kiện. Đã có những suy đoán trong vài tuần gần đây về thời điểm ông Bolsonaro có thể quay trở lại Brazil, nơi ông phải đối mặt một số cuộc điều tra về những hành vi sai trái như xúi giục biểu tình. Ban đầu ông vào Hoa Kỳ bằng thị thực ngoại giao có thời hạn 1 tháng, đã hết hạn vào ngày 31 tháng 1. Ông đi cùng với một nhóm cố vấn và vợ, tất cả đều đã rời Florida vào tháng trước. Các luật sư của ông Bolsonaro nói với truyền thông Brazil gần đây rằng họ đã xin thị thực du lịch kéo dài thời gian lưu trú ở Mỹ. Giữa những suy đoán về kế hoạch của ông Bolsonaro, một trong những người con trai của ông, thượng nghị sĩ Flavio Bolsonaro, nói với các phóng viên Brazil rằng không biết khi nào cha mình sẽ trở lại. Nghị sĩ Flavio nói, có thể là ngày mai, có thể là 6 tháng nữa, có thể ông ấy sẽ không bao giờ trở lại. Tôi không biết chính xác về kế hoạch, ông ấy đang thư giãn và thoải mái. Lần đầu tiên trong sự nghiệp chính trị kéo dài hơn 3 thập kỷ của mình, với tư cách là một nhà lập pháp và sau đó là tổng thống, ông Bolsonaro không còn được hưởng sự bảo vệ pháp lý đặc biệt, đòi hỏi bất kỳ phiên tòa nào cũng phải được tổ chức tại tòa án tối cao. Ông Bolsonaro đang bị điều tra trong 4 cuộc điều tra riêng lẻ. Các nhà điều tra cũng đang xem xét ai đã tổ chức và tài trợ cho cuộc tập hợp đông đảo những người ủng hộ ông Bolsonaro, những người đến từ khắp nơi Brazil. Một trong những cuộc điều tra do cơ quan tư pháp Brazil tổ chức nhằm xác định ai là người chịu trách nhiệm xúi giục cũng như ai tài trợ cho những người từ khắp nơi trên đất nước đến Brasilia để biểu tình phá hoại vào đầu năm nay. Ông Xiang Xuân, cháu trai của nguyên soái Hạ Long và là người lính trẻ nhất tham gia cuộc vạn lý Trường Chinh giai đoạn 1934-1936 của Hồng quân Trung Quốc vừa qua đời ở tuổi 97 vào hôm 11 tháng 2. Ông qua đời vì bệnh và tuổi già ở thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên. Ông Xiang sinh năm 1926, mẹ của ông là em gái của nguyên soái Hạ Long, một trong những vị tướng hàng đầu đã lãnh đạo Hồng quân Trung Quốc trong thời kỳ mới thành lập. Năm 7 tuổi, ông gặp bác của mình và trở thành một người lính của quân đội. Năm 1935, dưới sự lãnh đạo của Hạ Long, khoảng 17.000 binh sĩ đầu tiên chuẩn bị cuộc hành trình sau này với tên gọi Vạn lý Trường Chinh. Khi đó Xiang 9 tuổi, trở thành người lính trẻ nhất trong quân đội. Vạn lý Trường Chinh là chiến dịch rút lui quy mô lớn, được thực hiện bởi Hồng quân Trung Quốc nhằm tránh bị quốc dân đảng bao vây và tiêu diệt hoàn toàn. Ước tính gần 100.000 người đã tham gia cuộc rút lui này. Họ khởi hành từ Giang Tây tới Tây Tạng, rồi đi ngược lên phía Bắc tới Thiểm Tây. Cuộc hành trình dài trên 12.000 km, do đồi núi hiểm trở, tuyết rơi, bệnh tật và luôn bị các lực lượng quốc dân đảng phục kích. Nên sau khi cuộc rút quân kết thúc, ước tính những người còn sống chỉ chưa đầy 10%, trong đó có cậu bé Xiang. Năm 1938, cậu bé Xiang 14 tuổi ra tiền tuyến và tham gia một vài trận đánh ở tỉnh Thiểm Tây. Trong trận chiến Lai Bơ ở tỉnh Thiểm Tây năm 1948, Xiang khi đó là chỉ huy đại đội công binh của quân đội dã chiến Tây Bắc, đã bị thương nặng, mắt phải gần như bị mù và bị mảnh đạn găm vào người. Sau đó ông xuất ngũ và chuyển sang làm về dân sự cho đến khi nghỉ hưu. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.